Chào các bé, hôm nay chúng ta cùng nhau học về màu sắc của những ngôi sao lung linh nhé. Có 6 ngôi sao đủ màu sắc. Chúng ta cùng nhìn và gọi tên từng màu nào. Ngôi sao màu đỏ tiếng Anh là red, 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 red. Ngôi sao màu xanh màu xanh lá cây tiếng Anh là green, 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 green. Ngôi sao màu xanh dương tiếng Anh là blue, màu xanh dương, blue, blue, blue. Ngôi sao màu hồng là pink. Các bé nói theo cô nhé. Màu hồng tiếng Anh là pink, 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 pink. ngôi sao màu tím purple. Nhắc lại nhé các bé ơi. Màu tím purple, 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 purple. Ngôi sao màu vàng yellow. Màu vàng là yellow, yellow, yellow. Red, red, red. Green, green, green. Blue, blue, blue. Pink, pink, pink. Purple, purple, purple. Màu vàng là yellow, yellow, yellow.